quay video những cái món đồ chơi xe này gắn. Đầu tiên là đèn ổ khóa nè, cho chiếc Vario 2018. Công tắc đèn. Rồi xe này đã thay cái mặt LED tăng sáng rồi ha. Đó, độ sáng thì nó sáng hơn xin phải gấp 3 đến gấp 4 lần. Và Ford nè. Đi đêm mới rất là đã. Thì sau khi thay cái mặt LED, đây là cái mặt zin của xe. Bây giờ xe nó thay cái mặt LED rồi thì bây giờ xe nó sẽ sáng hơn gấp 3 gấp 4 lần. Mở phanh. Tất cả lắp như zin ha. Không có thay cái túi gì hết. Túi phá gì. Rồi tắt đèn xanh. LED trời mi. Đổi màu luôn. Tiếp theo là cái xi nhan sau, đây là cái mặt LED xi nhan zin. Xi nhan sau được tích hợp vô trong cái đèn hậu rồi. Tắt xi nhan. Tắt rồi cho mở bên kia liền.